Con, xin chào thầy, chào Hiếu và chào tất cả các cái bạn, đang theo dõi chương trình Tâm hỏi tâm đáp. Và tuần này chúng ta sẽ tiếp tục những câu hỏi còn dang dở của Hiếu từ tuần trước. Và rất là hạnh phúc bởi vì thầy chân trời linh thú lại nhận lời để tiếp tục cho cái câu chuyện của Hiếu được trọn vẹn, tức là có đầu có đuôi đấy ạ. Dạ. Và sau một tuần thì thấy Hiếu có vẻ tươi hơn, nhẹ nhõm hơn, có thể là đã có rạng nở hoa, có thể là đã có những ờ, cái nhìn chiều sâu, chiều dọc, chiều ngang, rồi đã bắt đầu thực tập, bắt đầu khám phá được cái gì đó. Và hy vọng trong tuần này thì mình sẽ được nghe thầy Linh Thú chia sẻ sâu hơn về cái cách để mình thực tập, cách để mình chuyển hóa, cách để mình khám phá được mình sâu hơn và giỏi hơn. Thì Hiếu với một cái hăm hở thì hình như là Hiếu cũng đang sau một tuần suy nghĩ thấu đáo hơn, rồi là khám phá được nhiều thứ hơn, thì Hiếu lại có những cái câu hỏi mới ngoài cái câu hỏi dở dang kỳ trước, đó là ờ, có nên tha thứ cho cái người người thân của mình hay không, người thương của mình hay không. Dạ thì hy vọng thầy Linh Thú sẽ giải đáp được cái câu hỏi dở dang tuần trước và lại nhận thêm những cái câu hỏi mới để cho nó câu chuyện mình nó khám phá sâu hơn. Dạ, có lẽ là xin mời Hiếu nhắc lại cái câu hỏi kỳ trước đang dở dang, và thầy Linh Thú chia sẻ cái phần nợ cũ trước ạ. Xong rồi sau đó mình sẽ tính lời thêm. Dạ. Dạ, con xin chào thầy ạ, và con xin chào cô Châu Thổ ạ, và con xin chào tất cả mọi người ạ. Con xin tiếp tục cái cái câu hỏi thứ hai mà của tuần vừa rồi con muốn hỏi thầy, đó là về cái tha thứ. Thì con tức là tuần rồi con sẽ có một câu hỏi ngắn, nhưng bây giờ thì con sau tuần con suy nghĩ thì con mở rộng cái câu hỏi nó như thế này, đó. Con có một câu hỏi, đó là cái việc mà khi mà mình chọn mình tha thứ cho một người mà có lỗi với mình mà không phải là gia đình, tức là con bình thường gia đình thì mình có thể mình sẽ đương nhiên có mối quan hệ huyết thống thì mình sẽ có tha thứ, đôi khi nó dễ hơn. Còn đối với người ngoài thì khi mình chọn việc tha thứ mà người đó có lỗi với mình, đặc biệt là trong chuyện tình cảm, tình yêu, thì nó có một vài người nói là nó sẽ mất đi cái giá trị của mình khi rõ ràng người đó đang có lỗi với mình, và đôi khi mình chủ động mình đến mình gặp họ luôn, và mình tìm phương pháp để mình gọi là giải quyết, mình tha thứ cho họ, thì nó sẽ làm cho mình mất đi giá trị bản thân. Thì cái việc hoặc là cái người đó họ tìm đến mình và cái lỗi họ xây dựng họ gây ra nó quá lớn với mình. Trong chuyện tình cảm nó sẽ có những cái lỗi, ví dụ như là dính dáng về ngoại tình hay gì đó. Nếu mà những cái lỗi như vậy, khi mà có một vài người họ nói là khi mà mình chọn phương pháp tha thứ thì sẽ tạo cái cơ hội để cho sau này người đó họ sẽ có thể lặp lại lỗi lần thứ hai. Bởi vì ok, mày biết rằng là thế nào năn nỉ thì nó cũng sẽ bỏ qua, thì như vậy thì nó sẽ mất đi cái giá trị của mình, hay là mất đi cái sự trân trọng. Thay vì dứt khoát luôn, thay vì mà không tha thứ luôn, thì người ta mới sợ, người ta mới dằn mặt. Dạ đúng. Thì con muốn hỏi rằng là cái việc tha thứ đó thì nó có làm cho mình mất đi cái giá trị mà rất là nhiều người nói về vấn đề này. Đó là cái điều mà con muốn hỏi từ tuần trước. Đây là cái phần mà con có suy nghĩ trong một tuần vừa qua, con muốn mở rộng thêm cái câu này, đó là, và song đó con vẫn biết một vài người họ nói rằng là đôi khi cái việc tha thứ cho một người nó không phải là mình tha thứ cho họ, mà mình tha thứ cho chính mình. Là mình đang tha thứ cho chính mình, có nghĩa là ok, tôi không giận mày nữa, tôi không có bỏ qua như vậy, để thật sự bản chất nó không phải tha thứ cho người khác đâu, mà là tha thứ cho chính mình. Và như vậy thì nó sẽ nhẹ nhàng hơn, và đôi khi rằng là nó có một sự kết nối giữa người và người hơn. Thì đó là cái con mới có suy nghĩ thêm.
này Dạ, rất nhiều người nói. Dạ, con xin cảm ơn. dạ. Cảm ơn bạn Hiếu rất là nhiều. Dạ, chào cô Châu Thổ, chào mọi người ha, chào Hiếu ha. Thì hồi nãy khi mà cô Châu Thổ giới thiệu á, hôm nay chúng ta sẽ chia sẻ sâu thêm, để bạn có thể hiểu thêm và có thể đi ra được vấn đề. Nhưng mà theo thầy Linh Thú nghĩ á, hôm nay chúng ta sẽ trở về với mặt đất. Chúng ta sẽ trở về lại những cái rất là basic, những cái thực tập rất là căn bản để mình bớt sử dụng tư duy đi. Đương nhiên ban đầu á, mình cần tư duy, mình cần hiểu vấn đề, nhưng mà để xử lý được vấn đề á, là mình cần phải có sự thực tập cụ thể mới được. Và trước khi bắt đầu á, thì thầy hỏi bạn Hiếu một tí. Ở nhà bạn không, như lần trước mình có hỏi là không biết là bạn nhà mấy tầng 2 tầng hay 1 tầng? Dạ thầy, con đang ở chung cư, con ở lầu 8. Lầu 8, vậy là thường xuyên là đi thang máy đúng không ạ? Dạ đúng rồi. Vậy là không có nhiều cơ hội để thực tập lên hay xuống cầu thang. Có không? Có cơ hội đó không? Con leo không nổi thầy ơi. Leo không nổi rồi. Vậy là ở trong nhà làm bằng hết, không có cái bậc thang nào hết. Rồi, ok. Còn ở chỗ sở làm của mình có một cái quãng đường nào mà mình nghĩ mình có thể áp dụng được cái sự thực tập đi trong tỉnh thức không? Đi trong sự yên lắng mà không có vội vàng hấp tấp không? Dạ con có thực tập cái điều đó khi mỗi ngày con đi bộ tập thể dục đó thầy. Mỗi ngày con đều dành cho con khoảng đôi khi là 2 tiếng. Và trong 2 tiếng đó, tại vì con nghĩ là con không có chạy KPI, có những lúc trong cái đoạn 2 tiếng đó con sẽ chạy KPI bằng cách là con đi nhanh để mà con tập thể dục. Nhưng mà cái đoạn đầu tiên thì con sẽ đi theo kiểu tập thiền hành một chút, tức là đi chậm, con cảm nhận từng bước chân và con hít thở một đoạn nào đó. Rồi có một đoạn con sẽ miên man, xong sau đó con sẽ quay về với thực tế, thực trạng một chút, và con nói im được, nhìn thẳng đường một chút, nhìn lại con đường đi. Thì trong cái đoạn đường đó con vẫn có, thậm chí là tại vì cái quãng đường con đi bộ, đôi khi con đi ra cầu Ba Son hay là cầu Thủ Thiêm, thì con đứng đó con nghĩ mệt thì con sẽ ngắm cảnh. Hay quá. Ngắm cảnh xung quanh để không phải suy nghĩ gì hết, mà không có để nhìn xung quanh, để nhìn mọi người. Thì con có thực tập như vậy. Đúng rồi. Cái công dụng của thiền hành nó quan trọng lắm. Trong cái đời sống hàng ngày của mình nó giúp cho mình dừng lại được. Giống như nãy bạn Hiếu có chia sẻ, mình đang suy nghĩ miên man một cái gì đó mà mình ngồi đó, mình không có dừng lại được mà mình cứ chạy theo cái suy nghĩ đó mãi thôi. Nhưng mà khi mà mình thực tập đi thiền hành, giống như bạn nói, mình để ý tới hơi thở của mình để ý tới bước chân của mình, rồi mình kết hợp bước chân với hơi thở của mình trong khi mình đang đi đó. Thậm chí khi mình đang chạy chậm mình cũng có thể làm được. Chạy chậm mình để ý tới chân trái và để ý tới chân phải, để ý tới sự chuyển động của hai chân mình như vậy, thì cái đó nó giúp cho mình stop. Giống như có một cái đài phát thanh ở trong đầu của mình, nhờ đó mà nó pause lại, nó dừng lại được. Thì trong đời sống hàng ngày mình càng có nhiều cái cơ hội đó, nhiều cái giây phút đó, thì mình có cơ hội có nhiều bình an hơn. Chứ không phải lúc nào mình suy nghĩ cũng tốt. Và về cái mảng mà ăn cơm á, thì không biết là Hiếu có thực tập được cái sự thực tập ăn cơm trong im lặng một khoảng thời gian ngắn nào đó hay không? Hay là trong khi thực tập ăn á, mình dừng lại bằng cách nào? Dạ thưa thầy, là con có thực tập luôn về cái phần đó. Thứ nhất là con sẽ không có, đương nhiên con sẽ để điện thoại kế bên, tại vì đôi khi nó cần tin nhắn, nhưng mà con không có bật bất cứ thứ gì để con nghe hết, và con cũng không có bật bất cứ thứ gì để con xem hết. Và con cố gắng là con tập trung vào cái việc ăn bằng cách là con thì con chưa nhai được 30 lần, con ăn nó vẫn còn hơi nhanh, nhưng mà con sẽ cố gắng kiểu ăn chậm lại hơn so với tốc độ bình thường con ăn một chút. Rồi con sẽ tập gọi là cảm nhận cái đồ ăn. Và đương nhiên là con có quán niệm một chút xíu về trước bữa ăn, thì nhưng mà nó cũng khoảng 5-10 giây chứ không lâu như khóa tu. Con sẽ một chút thôi, xong rồi sau đó con sẽ ăn chậm hơn bình thường con ăn một chút, và cảm nhận từ từ. Lâu lâu con vẫn cảm giác mình cũng vẫn có nghĩ miên man, xong rồi cố gắng quay trở lại. Rồi con tập chánh niệm bằng cách là con nhớ con đang tham gia khóa tu ở Trạm Nhiên. Lúc đó thầy
thầy Pháp Nhiệm có chia sẻ đó là ăn thì mình cố gắng là làm cho cái muỗng của mình ăn này nó không có cạ vào trong cái chén nó quá nhiều, nó sẽ gây đau bụng. Tôi cũng rất ấn tượng cái câu đó của thầy Pháp Nhiệm. Thì con mới thì con cũng sẽ khi mà vét cơm thì con cũng sẽ cố gắng nhẹ nhàng, thì con không có tạo ra cái tiếng động khi mà mình cạ cái muỗng mình vô trong cái chén mình ăn cơm hay cái gì đó chẳng hạn. Thì cái đó là con đang thực tập. Hay quá. Vậy là một người thực tập khá miên mật đó, khá tinh chuyên đó, mặc dù mới tiếp xúc pháp môn thôi, tại vì nó chạm đến cái đời sống hàng ngày của mình rất là cần thực tập để có cái kinh nghiệm và đi qua được những cái khó khăn của mình. Thì trở lại cái mà thực tập thiền đi một tí. Thực tập thiền đi á, nó giúp mình dừng lại là một phần rồi, mà có một cái kinh nghiệm trong khi thực tập thiền đi nữa. Sau này bạn có thể phát triển thêm, có thể học hỏi thêm, có thể bạn cũng đang thực tập rồi. Trong khi mình đi á, hoặc là trong khi mình thực tập chạy bộ á, có một cái rất là hay là mình không có đặt một cái mục tiêu nào ở phía trước mình hết á. Không có đặt một cái destination nào, một cái điểm đến nào hết trơn á. Mình đi là đi thôi, mình chạy là chạy thôi. Bữa nào bạn thử bạn cảm nhận cái điều đó, tự nhiên mình thấy mình thở rất là sâu, mình thở rất là khỏe, và tự nhiên những cái căng thẳng, những cái lo lắng, những cái suy nghĩ của mình nó cũng đồng thời buông bỏ được. Thì có hai cái technique, một cái kỹ thuật là theo dõi bước chân, theo dõi hơi thở rồi, đúng không ạ? Thì bây giờ mình tập tác ý thêm một cái điều nữa là mình buông bỏ cái destination, cái điểm đến của mình luôn. Mình cứ chạy là chạy thôi, mình đi là mình đi thôi. Thì lúc đó mình nếm được cái bình an trong từng bước chân mình, từng hơi thở mình lúc đó. Thì không biết là bạn có từng trải nghiệm cái này chưa? Dạ thưa thầy, con xin chia sẻ là con có một tí như thầy nói, tức là khi con bắt đầu con đi bộ thì con chỉ nghĩ là hôm nay con đi cái hướng này thôi. Giống như ví dụ ở nhà con là ở quận 2 thì con sẽ đi cái nghĩ là bây giờ con sẽ đi cầu Ba Son. Con cứ đi như vậy thôi, con sẽ không có nhìn giờ, con không có bị quan trọng việc là con sẽ về nhà lúc mấy giờ, hay là con sẽ đi chậm đi nhanh bao nhiêu calo, đi chậm nhanh, thì con thích đi bộ, rồi đó con đã dành thời gian này cho nó rồi, cho nên là thì con cứ đi. Sẽ có lúc con đi nhanh, là lúc con đi chậm, lúc con đi từ từ, rồi con cứ đi thì con chỉ chọn cái nơi con đến thôi, là con có tập một lần xong rồi sau đó khi mà đi đến nơi đó xong thì đôi khi con thấy con còn khỏe nó hơn con đi tiếp. Con lại đi tiếp đến một cái dùng con di chuyển một cái cầu khác, con thấy đường về nhà như vậy con vẫn còn khỏe thì con sẽ đi thêm một vòng khác cho nó dài hơn nữa chẳng hạn. Rồi đi như vậy khi nào cảm thấy là con muốn quay đầu thì con quay đầu thôi, chứ con cũng không nghĩ là phải tới giờ đó con mới quay đầu, thì con cũng không có coi giờ luôn. Con nghĩ là thích quay đầu là con quay đầu thôi. Nở hoa, hay quá. Thì thầy Linh Thú cũng có cái kinh nghiệm giống bạn như vậy. Khi mà mình bỏ cái destination đi á, thì trong khi mình chạy, trong khi mình đi mình khỏe vô cùng. Mình có thể chạy hoài như vậy không biết mệt, chừng nào hết giờ mới về thôi. Hoặc là mình đi hoài không biết mệt. Giống như ai mà thích hiking hay trekking á, mà trong quá trình leo núi mà nghĩ trời chừng nào mới lên tới đỉnh núi đây, chừng nào mới lên tới đỉnh núi đây, là có thể mình sẽ chết dọc đường, mình sẽ mệt dọc đường và mình sẽ thối chí. Thì cái nguyên lý của nó là phải enjoy từng bước chân, từng hơi thở, từng cái khoảnh khắc mà mình đang thực tập, mình đang đi, mình đang làm. Thì cái này mình chia sẻ để cho bạn biết đây là cái điểm mấu chốt trong cái sự thực tập của mình. Và hôm nay có một cái bài tập, không biết là bạn có làm hay không, nhưng mà thầy cho một cái bài tập về nhà cái tuần này, không biết mình còn cơ hội gặp nhau nữa hay không. Thì thầy Linh Thú nghĩ là chắc chắn bạn ở nhà thế nào cũng có những cái buổi mà bạn tự nấu cơm hay là ăn cơm ở nhà, thì bạn sẽ phải rửa bát của mình. Không biết người thương có rửa bát giùm hay không, nhưng mà bây giờ á, sau cái buổi hôm nay là mình phải dành rửa bát. Và bây giờ mình sẽ thực tập một cái nguyên lý là rửa bát chỉ để rửa bát thôi. Rửa chén á, chỉ để rửa chén thôi. Rửa nồi chỉ để rửa nồi thôi. Không phải là rửa nồi xong để ra uống trà với người thương của mình. Bạn nắm được nguyên lý này không ạ? Thì sau cái buổi hôm nay, bạn về bạn thử, bạn tìm cách bạn thực tập cái nguyên lý này trong một tuần sau thử xem. Bạn nếm được cái kinh nghiệm thực tập như thế nào. Dạ thầy, con sẽ tiếp tục cái bài tập này, tại vì thật ra con cũng đang làm. Bởi vì con thứ nhất là con nấu cơm cho con một mình con thôi, và con cũng tự nấu cơm xong rồi con tự rửa chén liền, giống như đi quá tour vậy. Nấu xong là sẽ rửa và dọn ngay. Và con có nhớ là con được em Thông và em Thảo
Hồi xưa sư chú Nhất Đẳng cũng đã từng chia sẻ với con là anh thử tập rửa chén bằng việc là cảm nhận cái nước. Con nhớ là con có nghe cái nước nó chảy vào tay thì con vẫn có nghĩ miên man, nhưng có lúc con quay về thì con nghĩ con vẫn cảm nhận được cái nước từ cái dòi rửa nó chảy vào tay, rồi mình rửa chén từ từ, nhưng mà con chỉ hơi vội, tức là con sau đó con thường là con ăn công, con phải làm việc khác nữa nên là con phải hơi vội một chút, nhưng mà con đang Ok. Vậy thì tuần sau sẽ cố gắng tiếp tục ha, duy trì nó miên mật hơn, miên mật hơn, thực sự là enjoy những gì mình đang làm. Nhớ lại cái câu thần chú là rửa bát chỉ để rửa bát thôi, không phải rửa bát xong để ngồi uống trà với người thương. Dạ, ok. Rồi bây giờ á, mình đi vào cái chủ đề, cái câu hỏi mà mình còn nợ nhau á. Nhưng mà thầy rất là thắc mắc cái chữ là giá trị, cái giá trị của mình á, tức là không biết là cô Châu Thổ hay là bạn Hiếu á, thấy cái chữ giá trị là như thế nào. Tức là khi mà theo thầy hiểu á, khi mà mình bị một người khác nào đó làm cho mình khó khăn, hay là làm cho mình đau khổ, hay là bỏ rơi mình, hay bất kỳ làm cho mình có một cái cảm xúc tiêu cực nào đó, thì mình có cảm giác là người ta đang làm mất đi cái giá trị của mình. Nhưng mà thầy không hiểu là cái giá trị của mình là như thế nào. Mình có thể định nghĩa một chút cái quan điểm của mình về cái giá trị của mình. Dạ thưa thầy, theo bình thường á, ngay cả bản thân con hồi xưa còn trẻ đó mà chưa biết đến tu tập, và thậm chí là thực tập cũng một thời gian rồi, thì vẫn hay đề cao mình là mình nếu mình tha thứ thì người ta coi thường mình, có nghĩa mình dễ dãi quá, rồi mình cần người ta quá, rồi cái giá trị ở đây, thực ra cái quan niệm giá trị thì của mỗi người, nhưng mà ví dụ như con ấy, thì người ta sẽ coi thường mình vì người ta không sợ, hoặc là người ta là sẽ lờn người ta lại tiếp tục, thành ra là mình cứ phải làm nư, mình phải làm cao, mình phải nghĩ rằng là tôi không tha thứ, hay thôi bỏ qua. Thế nhưng mà nó giữa không biết Hiếu như thế nào, nhưng bản thân con khi trẻ đó, khi mình tha thứ cho một người bạn hay là tha thứ cho người yêu chẳng hạn, thì nó sẽ có sự đấu tranh giữa cái là nếu mình không tha thứ, mình làm lơ hoặc là mình chia tay, nói tóm lại là chia tay, thì khi mình còn thương rồi mình còn dây dứt rồi chia tay thì nó sẽ buồn và không có đủ cái sức mạnh để mà chia tay. Thế thì tha thứ thì mình phải người ta đến xin lỗi thì mình ok, hoặc là mình làm lành, đồng ý, nhưng mà luôn luôn cái giằng co là lần sau người ta lại tiếp tục, và người ta nghĩ mình dễ đó, mình dễ dãi, lần sau người ta lại tiếp tục. Thì thường lúc trẻ, không biết Hiếu hiện nay có rơi vào tình trạng đó hay không, nhưng mà ví dụ kinh nghiệm của con hoặc những người xung quanh, hay ngay cả con trai con, khi đi mà gặp bạn thì khi bạn đi học hay đánh nhau ở trường ấy, thì về đó thì hay nói mẹ con phải đánh lại nó, bởi vì con không đánh nó nói con là đồ hèn, đồ yếu đuối này kia. Thế khi mà nói với con là con không cần đánh lại, nó không, nó sẽ coi thường con, cái từ coi thường, và nó sẽ nói con là cái thứ mà yếu đuối, là đàn bà, là thế này thế kia, rất là nhiều thứ. Đó là quan niệm trong cuộc sống hiện nay của rất là nhiều bạn trẻ, và cứ nghĩ là phải trừng phạt nó thì mình mới là có uy, trừng phạt nó mình mới có sức mạnh, và cái đó thực trạng là như vậy. Vậy là mình có cái khuynh hướng là mình xác lập cái giá trị của mình trước, và sau đó khi ai mà tác động tới cái giá trị đó, có thể là nó ảnh hưởng, nó làm mình đau là vì ảnh tác động trực tiếp với cái giá trị đó của mình, và cái nhiệm vụ của mình á là phải phản kháng lại để giữ cho chắc cái giá trị đó. Thì theo con hiểu là như vậy. Thì không biết là bạn Hiếu á, bạn thấy cái điều này có như thế nào, và riêng bạn á là nhìn nhận về cái mặt giá trị là như thế nào? Dạ thưa thầy, dạ thưa cô, đó là con cũng có những cái cảm nhận như là của cô chia sẻ.
Tức là con vẫn mình vẫn nghĩ rằng là khi mà mình tha thứ một người, mình sẽ giống như là người ta dễ lờn đi, rồi xong người ta kiểu như là sau này con hay suy nghĩ rằng là con giống như cô, tức là con biết là cô với suy nghĩ giống con đó. Cái việc đấu tranh theo con nghĩ đó là việc là nếu như bây giờ mình chọn tha thứ đi, là cuộc đời mình sau này, là bây giờ cái giây phút này nó quyết định cuộc đời sau này của mình luôn. Cái giây phút mình quyết định mình gật đầu nó là quyết định cả cuộc đời mình. Tại vì ví dụ như những người thương mình thì ví dụ sau này mình cái nó sẽ quyết định cả một cái đoạn đường của cuộc tình sau này luôn. Là ví dụ ngày hôm nay tha thứ xong thì họ sẽ có cái cớ đó để mà sau này họ sẽ lặp lại cái điều đó một lần nữa. Và chỉ cần tha thứ, chỉ cần lại năn nỉ thôi. Tại vì tính nó dễ mà, tính nó chỉ cần tại vì nó thương mình, nó cần mình hay gì đó, cho nên là khi mà chỉ cần lại năn nỉ là chắc chắn nó thứ. Cho nên tôi sẽ cứ tiếp tục làm lỗi như vậy và sau này tôi dùng phương pháp này. Thì cái đấu tranh trong cái của con là con nghĩ vậy. Với cái giá trị thứ hai mà theo con nghĩ đó là thường thì người ta hay cái này thì con chưa có làm, nhưng mà con chưa có làm được điều đó, nhưng mà con nói chuyện với bạn bè thì họ hay tranh luận và chia sẻ với con rằng là giống như ví dụ như là giống như thầy nói, tức là mình xác định giá trị của mình, nó là anh phải xác định giá trị của anh là ok, anh là người đang có cái này, đang học được bằng này bằng kia, có giá trị này có giá trị kia, thì anh xứng đáng với những thứ tốt hơn so với thay vì phải giữ lại những thứ như thế này. Tức là như vậy. Cho nên khi bây giờ chỉ cần mình đầu tha thứ, tức là ok, tại sao anh phải làm điều đó trong khi người ta đã có lỗi với anh như vậy mà anh làm điều đó, thì sau này đó anh không còn giá trị nữa. Còn bây giờ anh dứt khoát đi, sẽ sợ, nó phải sợ vì nó phải biết tính anh rằng là ok, cái ông đó là những nguyên tắc rõ ràng thì người ta không dám đụng vô những nguyên tắc đó nữa. Còn khi tha thứ là coi như là bạn không có nguyên tắc. Rồi vậy là thầy hiểu được một cái khía cạnh khác. Ở nhà thì thầy đọc cái câu đó thì hiểu theo cách khác, mà khi mà nghe hai vị chia sẻ thì mình hiểu theo cách khác, và có thể một cái cách xử lý sẽ cách khác. Nhưng mà đầu tiên hết, theo kinh nghiệm của thầy Linh Thú á, thì cái chữ giá trị á, nó mang tính chất tương đối. Nó được xác lập bởi cái quy định của xã hội. Lúc đầu á, mình nghĩ đó là giá trị riêng của mình, nhưng mà khi mà mình quán chiếu, mình nhìn kỹ lại á, hình như là bố mẹ mình cũng có cái giá trị gần giống như mình, cũng xác lập cái giá trị đó, và mình sống ở đó, mình cũng nghĩ đó là giá trị đó của mình. Rồi trong công ty cũng vậy á, công ty đưa ra cái quy định này, đưa ra cái luật kia, đưa ra cái văn hóa sống kia, mình nghĩ đó là của riêng mình, nhưng mà thật ra nó là cái tâm thức cộng đồng của nơi mình ở. Và ở trong cái ngôi nhà nhỏ của mình cũng vậy á, mình có những cái hành xử này, cái hành xử kia, và mình nghĩ đó là giá trị riêng của mình. Nhưng mà thầy Linh Thú thấy á, nó mang tính chất tương đối, nó được xác lập bởi cái tâm thức cộng đồng chung cái nơi mà mình ở. Nói ra cái điều này để thấy một điều rằng nó không có cố định. Kinh nghiệm mình trải nghiệm mình thấy nó không có cố định. Cái giá trị mà mình nói đó, nó không có cố định, nó tùy vào hoàn cảnh, nó tùy vào điều kiện, nó tùy vào cái môi trường, tùy vào những cái đối tượng mà mình tiếp xúc. Mà nếu như mà mình giữ cái giá trị đó chắc mẻm như vậy á, thì nó rất là dễ tạo ra sự xung đột trong cái hoàn cảnh mà mình sống. Thì kinh nghiệm đầu tiên hết mà thầy Linh Thú thấy một điều á, thì mình nên nhìn kỹ lại cái định nghĩa giá trị của mình. Mình không cho nó là cố định, mình phải thấy nó mang tính chất tương đối. Khi mà mình thấy nó mang tính chất tương đối rồi, giống như tính chất hữu cơ, organic, tức là nó thay đổi được, thì tự nhiên mình sẽ thấy nó nhẹ nhàng hơn. Thấy nó nhẹ nhàng hơn trước đã. Đương nhiên á, mình cũng hiểu một cái chiều hướng khác. Nếu mà mình không khẳng định được cái giá trị đó thì mình là một con người là như thế nào? Một con người gió thổi theo chiều nào là lây theo chiều nấy hay sao? Dạng như vậy. Thì đương nhiên mình sẽ bây giờ chút xíu nữa mình sẽ tìm ra cái điểm trung dung cho nó. Ở đây đầu tiên hết là thầy đưa ra một cái hướng khác để mọi người thấy nó có một cái khuynh hướng khác nữa. Tức là cái giá trị nó không có cứng nhắc như vậy, nó sẽ thay đổi. Nó sẽ thay đổi theo thời gian, theo môi trường, theo đối tượng mà mình tiếp xúc, để cho mọi người thấy hình như là nó cũng có chắc đâu, thì nó phải có cái chiều hướng ngược lại, nó có thể thay đổi được. Thì điều này á, để cho mọi người thấy rằng á, khi mà mình thấy nó thay đổi được á, thì khi mình tiếp xử với môi trường hoàn cảnh á, mình sẽ flexible hơn, mình sẽ mềm dẻo hơn, mình sẽ bớt phản ứng hơn. Thì trong cái sự thực tập ở trong chùa á, nó cũng có một cái gần giống như vậy á, gọi là giới luật. Những người xuất gia nè có đưa ra cái giới
giới luật, các bạn biết không? Bạn biết những cái quy định ở trong chùa, nhưng mà trong quá trình thực tập của mình, nếu mà mình bám chặt cái giới luật đó, tôi làm đúng như vậy, tôi phải theo đúng như vậy mới là người xuất gia dạng như vậy đó, thì nó tạo ra xung đột rất nhiều. Nó tạo ra xung đột rất nhiều. Hoặc là những ai đi tham dự khóa tu mà nhận 5 phương pháp thực tập chánh niệm, 5 giới rồi đó, mà khi mà mình đem về đời sống mình thực tập á, mà mình cứng nhắc với nó quá đó, mà mình cứng nhắc quá thì rất có thể tạo ra sự xung đột chính bản thân mình và chính gia đình của mình và chính cái sở làm của mình. Tức là mình đặt ra một cái quy định, mình cho đó là cái giá trị, cho đó là một cái thứ mà mình phải theo á, thì mình bám nó chắc quá thì nó sẽ tạo ra sự xung đột. Mà trong cái thiền tập á, nó rất là hay khi mà mình khám phá ra trong cái giới á, nó có cái chánh niệm trong đó, trong những cái luật lệ, trong những cái quy định, trong những cái giá trị mà mình xác lập á, mà nó có chánh niệm trong đó thì nó lại rất khác. Cái chánh niệm á, là nó tùy theo hoàn cảnh, tùy theo nhân duyên, tùy theo điều kiện, tùy theo đối tượng mà nó sẽ thay đổi. Nó dựa vào cái thấy của mình, dựa vào cái nhận diện cái điều kiện lúc đó mà nó có một cái thấy mới, nó một cái hành xử mới, chứ không phải cố nó cứng nhắc như vậy. Cái nguyên lý của niệm định tuệ là nằm ở chỗ đó đó. Niệm là nó tùy thuộc vào hoàn cảnh môi trường mà nó thay đổi theo, mà nó nhờ có cái thấy nó làm dẫn đường. Tức là có một cái thấy chính xác rồi á, và mình quan sát cái hoàn cảnh đó và mình áp dụng một cách tốt nhất có thể. Thì đây là cái nguyên lý đầu tiên thầy Linh Thú muốn chia sẻ đến các bạn này. Đừng có quá dính chặt vào những cái mà mình hình thành nên. Có thể nói là những cái ý niệm trong đầu mình vẽ ra thôi. Thì tạm thời mình đưa ra cái khuynh hướng đó. Và bây giờ đi vào cái phần mà xử lý cái tình huống cụ thể á, thì thầy Linh Thú thấy cái vấn đề nó không nằm ở cái chỗ là tha thứ hay là không tha thứ. Nó nằm ở cái chỗ là mình phải đối diện với người đó như thế nào. Hiện tại theo thầy Linh Thú hiểu là khi mà mình tiếp nhận cái sự cái sự ứng xử của cái người kia, là lúc đó mình có phản ứng lại và mình quyết định là mình tha thứ hay không tha thứ, nhưng mà mình chưa có đối xử lại với cái hoàn cảnh đó như thế nào, mình chưa có sự truyền thông với cái hoàn cảnh đó. Thì thầy Linh Thú muốn hỏi thêm bạn Hiếu là khi mà người thương của mình làm cho mình có cái cảm giác khó chịu, có thể là làm cho mình tổn thương thì cái cách mình đối diện với người đó như thế nào, mình nói chuyện với người đó như thế nào, mình chia sẻ với người đó như thế nào? Bạn có thể nhớ một cái hoàn cảnh nào cụ thể hay không? Tại vì thầy Linh Thú thấy có một điều có thể là do cái cách mình đối xử, cái cách mình nói, cách mình lắng nghe nó chưa chín, nó chưa tới thì mới làm ra cái vấn đề nó như vậy. Thì khi mà mình làm chưa được cái đó thì mới đến cái quyết định là tha thứ hay không tha thứ. Còn nếu trong quá trình đó mình có ái ngữ, mình có lắng nghe, mình có hiểu, có thương, thì cái câu tha thứ và không tha thứ nó chưa xảy ra. Thì thầy Linh Thú muốn hỏi bạn trong quá trình mà bạn tương tác trở lại, bạn có sử dụng ngôn ngữ từ ái, ngôn ngữ của lắng nghe, của hiểu, của thương hay không? Hay là chỉ tranh luận thôi, giữ cái giá trị của mình và tranh luận thôi, đúng sai thôi? Dạ thưa thầy, con như thầy nói thì con mới nhớ lại là con cũng từng trăn trở về điều đó, tức là trong cái lúc mà đó thì gần như là tranh luận đúng sai nó nhiều hơn. Và con có nhớ rằng là có một cái chuyện nó xảy ra vào tháng đầu năm nay, có một cái chuyện khác nó xảy ra đầu năm nay, thì tụi con giải quyết qua một cái cuộc điện thoại dài hơn 45 phút. Và con trước đó thì tức là con là người chọn, cái là bạn đó là bạn có lỗi với con, và cuối cùng là bạn chọn cái việc là tự bạn kết thúc luôn. Và con mới viết cho bạn một cái đó là một cái lúc đó con với bạn có cuốn nhật ký, con viết cho bạn rất là nhiều, trong đó giống như lời cuối cùng của nó là trong đây con thấy được là ok thì có thể mình sẽ không để quay về với nhau, thì trong quá trình mà yêu nhau thì anh thấy nó như thế này, có những vấn đề như thế này đó, thì anh nghĩ rằng em nên thay đổi để mà có thể tốt hơn bằng một cái ngôn ngữ có thể nhẹ nhàng nhất có thể, tại vì con viết thì con nghĩ nó sẽ nhẹ nhàng hơn. Rồi xong sau đó bạn gọi điện thoại lại cho con trong cuộc 45 phút đó, thì tụi con nói chuyện với nhau. Nhưng mà
con được mọi người khác nói rằng là cái cách con nói chuyện nó giống, nó chỉ trích quá nhiều, cho nên là mà thực sự là con cũng chưa cảm nhận thấy điều đó thật, tức là con chưa đặt mình vào người nghe nên con đến giờ mà con vẫn chưa cảm nhận thấy được điều đó. Đó là một người khác nghe họ gọi là họ feedback lại cho con thì họ nói như vậy, mà con chưa Đúng có rồi, là cảm nhận được cái điều đó, mặc dù con nói là con đã dùng ngôn ngữ nhẹ nhất có thể, đúng rồi, đúng mà rồi. mà nó vẫn gọi là chỉ trích thì con vẫn chưa hiểu được. Con chỉ Dạ. chọn cách là nói ra sự thật thôi, tức là Rồi. ví dụ như là Ok. bạn như thế nào, bạn có tính như thế này thì con sẽ nói ra như vậy, và con sẽ dẫn chứng. Đó là ví dụ con đưa ra một luận điểm đó là ví dụ như bạn là một người không hay nói không nói thật thì con sẽ đưa ra dẫn chứng, như thế này con sẽ đưa dẫn chứng cho bạn thấy, và Rồi thầy hiểu rồi. bạn phải sửa đi. Rồi thầy Nó hiểu sẽ rồi. nhưng mà nó sẽ giống như chỉ trích rất nhiều. Dạ. Rất hay. Thì thầy đã khám phá ra đúng cái chỗ. Hôm nay thầy đã thay đổi cái quan điểm của mình khi nghe cái câu hỏi của bạn cái tuần trước. Thì cái cách thầy đi vào vấn đề là theo thầy thấy là khá chính xác. Tức là mình phải xử lý cái lúc mà mình truyền thông với bạn. Bạn biết vì sao mà khi mà đương nhiên cái vấn đề mà mình nói ra liền đó, rất là hay thôi, rất là đúng. Tại vì khi mình để trong lòng, mình không chia sẻ ra thì hai bên không có hiểu nhau. Không hiểu nhau thì không có hàn gắn được. Thì cái nguyên tắc quan trọng nhất là phải nói ra. Với chiến tranh lạnh là không xử lý được vấn đề. Nhưng mà cái mấu chốt nó nằm ở chỗ này nè. Khi mà mình nói ra là mình giữ cái quan điểm của mình giữ cái đúng sai của mình giữ cái giá trị của mình mà mình nói ra, thì lúc đó mình chỉ nói ra giống như bạn nói, có thể người khác nghe là thấy liền là chỉ trích thôi, chỉ phán xét thôi, chỉ phân tích thôi. Thì cái nguyên tắc của mình á, cái kinh nghiệm trong tất cả các khóa tu mà tổ chức khóa tu làng Mai á, thì á cái quan trọng nhất trong cái sự truyền thông á, đầu tiên hết á, mình phải tạm thời mình làm lắng dịu xuống trước cái tâm ý mình xuống. Mình cho người mình calm down xuống. Có thể là mình đi thiền hành, mình rửa bát, mình ăn cơm như thế nào để mình làm cho mình dịu xuống trước. Cái đó nó giúp cho mình làm nhẹ đi cái quan điểm của mình làm nhẹ đi cái sự nắm bắt ý niệm của mình. Từ từ mình làm cho nó dịu cái đó xuống trước đã. Tại vì cái đó nó chi phối mình. Cái đó nó chi phối mình phải phán xét, phải trách móc, phải phân tích này kia. Thì tạm thời mình làm nó lắng dịu xuống. Và nó vẫn chưa đủ à. Mình làm lắng dịu không cũng chưa đủ. Khi mình gặp cái hoàn cảnh đó, thế là mình lại tiếp tục bộc phát ra thôi. Thì có một cái câu linh chú mà thầy chia sẻ trong cái lần trước cho bạn biết, trong cái khóa tu lần trước là cái câu linh chú là am I sure? Mình có chắc hay không? Những cái quan điểm của mình, những cái thấy của mình, những cái tư duy của mình có chắc hay không? Thì tạm thời mình đọc cái câu đó để mình dịu lại, mình làm dịu lại cái thấy của mình. Tại vì hiện tại mình thấy có một chiều thôi, mình giữ cái giá trị của mình và mình nói một chiều thôi. Và mình phải nói thêm một cái nữa là có thể mình sẽ có sai sót ở đâu đó. Đây là hai cái bước đầu tiên: thở, mỉm cười, đi trong chánh niệm, ăn cơm trong chánh niệm, làm lắng dịu lại. Và thứ hai là làm cho cái tâm ý của mình nó dịu lại bằng cách mình có chắc hay không, và mình có thể mình chỉ đúng một phần thôi. Thì đó là hai cái bước đầu tiên. Và cái bước tiếp theo là mình không có chia sẻ ra liền, mình không có phân tích đúng sai liền, mình không có chỉ trích liền, mình không có tìm ra ai đúng ai sai liền lúc đó. Mà để khám phá ra được một cái chân trời mới thì mình phải tập tìm những cái điểm hay, điểm đẹp của người thương của mình. Có thể trong lúc đó mình không có thời gian để mình làm cái điều đó. Tại vì khi mình giữ cái quan điểm của mình rồi, mình muốn phân tích, mình muốn phán xét này kia, thì mình không thấy được những cái điểm hay, điểm đẹp của người thương mình trong thời gian sống với mình. Thì ít nhất là trong cái đoạn đó, trước khi mình nói ra sự thật, mình phải tập mình nói ra những cái điều đó. Để chi? Để cho cái thấy mình nó rộng hơn. Hiện tại mình chỉ thấy cái điểm người thương mình đang làm sai thôi. Thì bây giờ mình nhìn ra những cái điểm hay, điểm đẹp, những cái tích cực của người thương mình đã và đang cống hiến cho mình cái điều đó. Thì tự nhiên mình thấy mình rộng hơn, cái thấy mình nó sáng hơn. Và 10 cái buổi làm mới, 10 cái buổi chia sẻ như chục là mới vào là các bạn là nếu mà mình không hướng dẫn kỹ là các bạn nói liền, các bạn phân tích, chia sẻ đúng sai, chỉ trích liền ngay tức khắc luôn. Đó là một cái thói quen rất là bình thường của chúng ta. Thì bây giờ đầu tiên hết bạn phải nhớ tâm niệm cái điều này. Có thể bạn làm được một lần rồi, nhưng mà bạn phải làm được tất cả những lần chia sẻ với nhau. Bạn thấy cái điểm đầu tiên này bạn đã từng làm được nhiều lần hay là bạn có khó khăn gì hay không? Tại vì
thường mình rơi trong cái hoàn cảnh này là không bao giờ mình nói được. Có những lần con đi về miền Tây á, đi cái nhóm đi làm về miền Tây, gặp một cái gia đình của quý thầy quý sư cô, bố mẹ sống với nhau rất là lâu rồi, thì cho hai bố mẹ ngồi nói chuyện với nhau để tìm ra điểm hay điểm đẹp của mẹ, và ông bố ông ngồi ông suy nghĩ 5 phút 10 phút nghĩ không ra. Thấy quá tội nghiệp, mình thấy rất là tội nghiệp. Mình quen tìm những cái điểm chưa hay chưa đẹp, mình quen phản ứng, mình quen nói những cái khía cạnh khác không à, mà những cái hay cái đẹp, những cái nuôi dưỡng đã giúp đỡ mình, đã mấy cái lòng biết ơn của mình không có nói được. Có thể người Việt Nam mình ngại, nhưng mà thế hệ của mình bây giờ mình làm điều đó rất là tốt. Không biết bạn thấy cái điều này như thế nào? Đó là cái quyết định đó, cái quyết định cho sự thành công hay không, cái sự truyền thông của mình. Dạ thưa thầy, rằng là con trong cái chuyện xảy ra ở thời gian gần đây thì con có tập về cái điều đó, tức là nhưng mà vì con bị đứt gãy truyền thông ở Việt Nam, tụi con không có nói chuyện với nhau trực tiếp mà con viết, thì cái việc mà bắt đầu cái con nghĩ là khi mà bắt đầu viết thì nó là dễ hơn, tại vì con chưa có gọi là thường con không hiểu tại sao. Nói chung là con là một người thích, cũng chưa hẳn là thích đối diện, mà dùng cái từ gọi là con sẽ không có để trong lòng lâu. Tức là khi mà có chuyện gì thì con sẽ chọn phương pháp là con sẽ nói ra và con sẽ giải quyết liền, và đôi khi rằng là kiểu như là khi mà giải quyết liền bằng cách đó thì nó sẽ có một cái hạn chế, như thầy nói đó là đôi khi mình sẽ bắt đầu bằng cái nói ra thấy vậy nó sẽ chỉ trích liền. Nhưng mà khi mà con chọn con viết á, khi mà con chọn bằng cái việc là con viết và chỉ có để 2 người đọc thôi, thì nhiều khi viết một cái status chẳng hạn mà chỉ có 2 người đọc thôi, thì con sẽ bắt đầu bằng cái cách như thầy nói, tức là lúc đó thì như con nghĩ là khi mà bắt đầu viết thì cái tâm mình nó sẽ bình tĩnh hơn, thì con chọn cái việc gọi là con viết, con bằng mở đầu ví dụ như là con sẽ nói là những cái điều tốt, ví dụ như là những cái điều mà ví dụ như là ngày mà bạn đến bên cạnh con thì bạn cho con những cái cảm xúc này, những cái thứ này, nhưng mà bắt đầu từ đâu đó cái vấn đề nó sẽ bắt đầu vấn đề nó sẽ xảy ra từ ngày nào nhưng vân. Okay. Khi mà viết nó bình tĩnh hơn, còn khi mà nói thì như thầy nói là con chưa có làm được cái điều đó, mà tại vì thật sự là cái phương pháp làm mới con cũng đã có đọc, có nghiên cứu, nhưng mà con thấy rất là khó, bởi vì rằng là khó thì tức là khó có ai có thể ngồi đối diện với nhau mà ngồi lặn xuống nó đã khó rồi, mà để mà nói ra hết cái điều trong lòng nó thì con thật sự là con chưa làm được. Mà đó là lý do chính đó. Bởi vì đó dường như là không ai đối diện với ai được đó. Con thấy đúng là rồi, đối diện với nhau khó. Mà con hay thắc mắc là tại sao có nhiều người họ may là con vượt qua được điều đó một phần trong con, tức là con dám ngồi, con giờ muốn ngồi thì con sẽ dám ngồi và con sẽ nhìn và con nói. Nhưng mà đôi khi cái người bên cạnh mình, những người thương mình, đôi khi là gia đình luôn và những người khác thì khó mà ngồi đối diện với nhau để bắt đầu, bởi vì khó lắm, con thấy nó rất là khó. Cảm ơn bạn. Thì bởi vậy khi mình rút kinh nghiệm đó trực tiếp trong các khóa tu á, thì mình mới có những cái chia sẻ như vậy nè, là trong đời sống hàng ngày của mình á, không phải mình đợi đến lúc mình cảm giác có nội kết, có khó khăn rồi mình mới thực tập cái này. Mình phải làm sao cho cái này nó trở thành một cái giống như là trong đời sống hàng ngày của mình như vậy đó. Không phải là cần phải ngồi trực tiếp với nhau, có thể trong lúc mình đang nấu ăn, hay là trong lúc mình đang đọc sách, hay những lúc nào đó mình tương tác với nhau, mình phải làm cho người kia thấy được là mình đang rất là hạnh phúc khi có sự có mặt của người kia. Thì không phải đợi đến lúc khó khăn mình mới làm. Thì cái kinh nghiệm này thầy Linh Thú muốn chia sẻ để bạn nếu có một cuộc tình mới để không có bị rơi vào cái vết xe cũ thì mình phải nhớ tâm niệm cái điều này. Có thể một tuần một lần, hoặc là mỗi ngày mình phải làm như thế nào để thể hiện ra được cái điều đó. Mình biết khi mà mình dùng giấy bút là khá lắm rồi, là giỏi lắm rồi, nhưng mà cái hay nhất là vẫn face to face. Tại vì trong cái lời bút nó có cái dễ đó, nhưng mà nó chưa trực tiếp lắm. Có một cái chút ngại ngùng nào đó. Như bạn chia sẻ vậy, tại mình khó khăn quá rồi, mình không có đối diện được, thì cái lời viết nó chỉ giúp được một phần thôi. Thì cái hay nhất là phải ngồi. Thì cái kinh nghiệm của thầy Linh Thú, nếu như mình đã gặp khó khăn rồi mà mình không có cơ hội để face to face thì mình phải thể hiện được cái tấm lòng mình. Ví dụ mình làm một cái tấm thiệp chẳng hạn,
Mình không có call nữa, mình không có message, mình không có nhắn tin nữa, mà mình làm, mình là giỏi về mảng nghệ thuật mà, mình thiết kế một cái tấm thiệp rất là đẹp, mình viết bằng tay với hết tất cả cái tấm lòng của mình á, rồi mình gửi cho người thương của mình. Biết đâu người thương nhận là say yes. Có thể mình làm một cái buổi ngồi rất là romantic, ngồi rất là enjoy, rất là đẹp, mình chuẩn bị hết tất cả mọi thứ dạng như vậy đó. Thì trong cái buổi đó mình chỉ tập nói những cái điểm hay, điểm đẹp thôi, dạng như vậy. Thì cái này là cái đề nghị của thầy Linh Tú cho cái cuộc tình sau ha. Mình phải kỹ, nó là hình thức thôi nhưng mà nó rất là cần. Hình thức thôi nhưng mà nó rất là cần. Và khi mình làm được một lần rồi nó sẽ được những cái lần khác nữa. Thì bây giờ mình quay trở về lại cái phần của bạn. Tại vì khi nghe bạn nói là mình viết ra là bạn có điểm tốt này rồi nhưng mình có nghe cái câu nhưng, tức là người nghe hoặc là khi mà người lắng nghe thì họ có, hoặc là người đọc họ có cái cảm giác là cái đoạn đầu của mình là chỉ là bước đệm thôi để mình nói ra cái sự thật của mình á. Thì cái này là nhiều người cũng rơi vào cái này lắm rồi. Mình thực tập mình, bởi vậy bây giờ mình thêm một cái bước nữa, mình thêm một cái bước break ở chính giữa nữa để cho nó bỏ cái nhân nó đi. Chính quý thầy, quý sư cô, quý sư chú ở trong tu viện cũng vậy á, có một cái buổi ngồi làm mới như vậy đó, mình kinh nghiệm, mình đang có khó khăn là mình muốn nói ra được lắm, nhưng mà cái phương pháp là bắt mình phải tưới hoa trước, mình phải nói điểm hay điểm đẹp trước, mình vô mình nói liền đúng rồi khuôn, xong một cái lèo cái nhưng mọi người là đứt gãy cảm xúc luôn. Nó dạng là tức là mình chưa có thật lắm, mình làm theo đúng cái trình tự thôi, nhưng mà cũng là hay lắm rồi. Nhưng mà do cái đối tượng kia họ cũng có thực tập, nên họ thông cảm được. Còn nếu mà đối tượng kia không có sự thực tập á, thì là mình lãnh đủ á. Thì ở cái đoạn thứ hai á, cái quá trình thứ hai á, là phải rất là cần thiết. Khi mình nhìn cái người kia rồi á, thì á, mình cần phải nhìn lại chính mình nữa. Như hồi nãy cái câu mà thầy nói á, là am I sure với lại I'm partly right, mình chỉ đúng một phần thôi á. Nó thật sự là như vậy á. Trong một cái mối liên hệ nào á, trong một cái kết quả nào á, cũng có sự góp phần của mình trong đó hết á. Chứ không phải là người kia 100%, có thể mình 10%, 20%, nhưng mà mình phải thấy cái đó. Không phải thấy trong cái hoàn cảnh đó, mà thấy trong tất cả cái sinh hoạt đời sống hàng ngày, những cái nhỏ nhỏ trong đời sống hàng ngày á. Thì trước khi mình nhân đó, thì mình phải nhìn lại với chính mình nói mình cũng có những cái yếu kém, có những cái vụng về trong đời sống hàng ngày. Mình phải nói ra ít nhất là 2-3 thứ như vậy đó, để người thương thấy mình đó là rất là mở lòng. Anh chàng này cũng biết nhìn lại chính mình đây, chứ không phải là chỉ nhìn vào mình không, nhìn vào người kia không. Thì cái bước 2 này rất là quan trọng. Nó có thành công hay không là nó nằm ở cái bước này, cái chân tình nó nằm ở cái chỗ này. Khi mình nói ra mà chạm được thì người thương mình thấy đúng như vậy, thì người thương thấy đúng là mình có nhìn lại, mình có mở lòng ra được. Còn mình vào liền mình xử lý vấn đề, cái cuộc sống bên ngoài là người ta dạy mình cái cách đó, xử lý vấn đề thẳng ngay, nó trực tiếp như vậy, nhưng mà nó dễ đổ vỡ lắm. Thì bạn phải nhớ cái bước thứ hai này, nhìn lại chính mình, thấy những cái điểm hay, điểm yếu kém, những cái vụng về của mình trong đời sống hàng ngày, và nói ra được đó với bằng tất cả trái tim và tấm lòng của mình. Bạn thấy cái chỗ này khó không? Hay là bạn đã làm được nhiều lần cái này? Dạ, thầy cho con hỏi Hiếu một cái đã. Yeah. Cho con hỏi Hiếu là thực sự Hiếu và bạn, cái người tình của mình ấy, đã nói lời chia tay chưa? Và thực sự bạn đang muốn tha thứ và kết nối lại không? Điểm thứ ba quan trọng hơn là bạn có yêu thương, vẫn còn yêu thương người đó nhiều hay không? Cái tình yêu nó nhiều khi nó cũng mù quáng lắm thầy. Thế thì phải hỏi coi cái tình cảm của mình hiện nay đó, chứ tất cả những cái bước của thầy nói, con thấy cái mầu nhiệm của Làng Mai mà như Hiếu nói là Hiếu chưa thể face to face được, bởi vì Làng Mai hay một cái là khi mình ngồi đối diện với người thân, ngay cả con ngồi cũng làm cái thực tập cái làm mới với con trai, nhưng trong lòng mình không có sự chân thành, thì dù có tưới hoa bao nhiêu nó cũng không cảm được. Dạ, nó lại có một cái điều là phải rất chân thành, phải rất là thật, và bên trong mình nhá, thực sự tha thứ, thực sự yêu thương, thực sự là nhìn thấy biết ơn vì người đó có cái đẹp thực sự cơ. Chứ còn nếu mà thực tập theo cái kiểu là ngồi mà chỉ nói đúng bài thì con nghĩ cũng không có hiệu quả. Cái người đối diện luôn
luôn cảm nhận rất chính xác thầy. Cảm cái mình nhá, nhiều khi mình nói vụng về nhưng mà nói thật thì người ta vẫn cảm được, và cái đó thì nó mới thay đổi được, người ta mới lay động được, mới thành công. Dạ, thì ở đây không hiểu Hiếu với cái cách mà cứ dùng đạo diễn nữa, rồi dùng cái cách qua là viết thư này kia là chưa có thực. Thì bây giờ ở đây thì Hiếu có dám chia sẻ thật là tình cảm của mình với cái người đó như thế nào, và thực trạng hiện nay á, ngoài cái cuộc điện thoại 45 phút đó thì có những cái gì tiến tới không, hay là nó có những cái thay đổi gì không? Bởi vì sao mình muốn có cái lời khuyên của thầy chính xác ấy, thì mình phải nói chia sẻ rất là thật và rất cụ thể cơ. Con thầy Dạ thưa cô, là con cũng không có ngại về cái việc chia sẻ, tại vì thật ra là hồi nãy con lấy một ví dụ là cuộc tình trước đó nữa. Trước đó nữa đó là cuộc điện thoại 4. Tại vì thật sự là cái cuộc tình trước đó nữa là cái lúc mà con về cho con áp dụng pháp môn rất nhiều. Trong cách là hồi xưa tụi con hay đặt một cái vấn đề là mỗi một tháng cho một ngày là mới, thì ngày cuối cùng của tuần cuối cùng của tháng. Dạ thưa thầy, thì con xin trả lời với cô rằng là con nếu mà gọi là cuộc tình mà con đang muốn nói là cuộc tình gần đây nó tác động tới con nhiều hơn, chứ không phải là cuộc tình mà 45 phút là cuộc tình trước đó nữa. Thì con con đem ra ví dụ thôi, tại vì con nói là tại vì trải qua nhiều chuyện đó, nó xảy ra tương tự nhau, khiến con phải đặt những câu hỏi và con đi tìm câu trả lời một cách rõ ràng hơn cho những cái câu hỏi này. Tại vì nó cứ lặp lại thì con mới đặt những câu hỏi này. Thì con xin trả lời với cô rằng là nếu mà gọi là đã chia tay vô thì câu trả lời là rồi, nhưng mà nó sẽ không có rõ ràng mà nó là tự hiểu. Tức là nó là một cái, nó không phải là một cái câu rõ ràng. Giống như thí dụ như là tụi con có hẹn là con có hẹn với bạn là cuộc tình gần đây, con có hẹn với bạn rằng là ngày chủ nhật, ngày thứ bảy này thì em hãy đến nhà thì chúng ta cùng nào ngồi nói chuyện. Còn nếu như em không đến á thì anh cũng sẽ tự hiểu cái câu trả lời đó, thì cuối cùng bạn cũng không đến. Thì nó là như vậy. Rồi. Dạ. Và trong cái cho nên là nếu mà hỏi là tình cảm còn hay không thì câu trả lời là còn, nhưng mà gọi là do con đã nói, tức là con đã mở lời như vậy rồi bạn không đến. Thì con nói là bây giờ thí dụ nếu mà hỏi thật sự, hỏi trong lòng có muốn quay lại không là có, nhưng nếu chỉ cần bạn trả lời, chỉ cần bạn liên lạc thì con sẽ không phải là gọi là quay lại hay không, mà chỉ là tụi con sẽ muốn có một cái buổi mà ngồi nói chuyện với nhau. Tại vì trước đó là con có biết cho bạn, tại vì tụi con không có đối diện, không có một cuộc hẹn để có thể ngồi lại nói chuyện. Và khi mà ngồi lại nói chuyện thì bạn sẽ nói là con bị nghĩ nhiều. Con bị nghĩ nhiều, tức là nó giống như thường hay nói là kẻ overthinking thì sẽ nghĩ rằng là thấy người kia vô tư, còn người vô tư thì sẽ thấy một người nghĩ nhiều, thành ra một người nghĩ quá nhiều, phức tạp thì nó bị đứt gãy truyền thông trong cái chỗ đó. Tại vì trong thời điểm tụi con quen nhau, đôi khi con lại đặt những câu hỏi là em có thấy điều này không? Ví dụ nó là mày ngày nào tuần nào mình cũng gặp nhau như vậy thì em có thấy nó bị chán không? Hay là con hỏi là em có thấy rồi hay là con định hỏi bạn thôi, thật ra con không thấy chán, mà con định hỏi cảm xúc của bạn thôi. Tức là em có thấy là anh cần phải thay đổi cái gì không, hay là em có thấy cái gì nó không ấy hay không, quả anh hay không, để mà thay đổi, hay là có những cái vấn đề nó xảy ra thì không con sẽ không có ngồi trình bày được, bạn sẽ không nghe thì con mới chọn phương pháp con viết. Đó là và nhiều lúc mình nói thì sẽ không kết nối thì mới chọn viết. Dạ. Rồi ok, thầy hiểu rồi. Cảm ơn Hiếu rất nhiều. Thời gian không còn nhiều mà đúng là cái ca này phải nói là quá hay luôn á. Nhờ cái ca này mình học hỏi được rất là nhiều, rất là thực tế luôn, mình mới hiểu được tâm lý và cái hoàn cảnh của các bạn thời đại. Và mình có 3 cái ý này, hy vọng 3 cái ý này nó sẽ phát triển được cái chủ đề này. Thứ nhất á, mình học được cái này trong tu viện. Trong tu viện mình rất là ít dùng điện thoại để nói chuyện với nhau. Quý thầy quý sư cô, có thể là do không có điện thoại nhưng mà nhờ cái đó không biết sao may mắn như vậy mà mọi người đến với nhau, ngồi uống trà, nói chuyện và chia sẻ công việc với nhau rất là dễ, mặc dù có những lúc gặp khó khăn.
Nó hay, nó may mắn là như vậy. Có thể là may mắn từ khi mình vào tu viện á, thì thời sa di, thời bắt đầu á, mình không có được dùng điện thoại. Rồi sau này lớn lên mình có được quyền dùng điện thoại, nhưng mình đã quen cái cách mà face to face, nói chuyện, ngồi uống trà với nhau rất là tự nhiên rồi. Thì cái đó là một cái may mắn của quý thầy quý sư cô. Nhưng mà con thấy cái đó là cái chốt. Cái yếu tố nó quan trọng cho bạn nếu như bạn có cái cuộc tình tiếp sau. Thì á, mình phải hạn chế như thế nào lại bằng cách nói chuyện qua điện thoại, qua nhắn tin. Mặc dù nó rất là tiện, nhưng mà cái sự tương tác dần dần nó sẽ bị tách rời bạn. Nó từ từ nó thành cái thói quen, cái sự trao đổi năng lượng của nhau nó cắt đứt đi, mà mình không có hay biết. Và sau này mình hàn gắn lại, mình cũng dùng cách đó để hàn gắn thì nó không có được. Nó impossible là như vậy đó. Thì cái đầu tiên thầy nhận ra được một cái điều đó, thì để mình rút kinh nghiệm cho những lần sau đó, thì mình cố gắng bắt đầu một cái gì mới, nhất là trong gia đình của mình cũng vậy, là phải nói. Đó là lý do bạn nói ở trong gia đình bạn thấy có vẻ dễ hơn, tại vì về nhà mình phải gặp bố mẹ nè, mình gặp mỗi ngày, rồi mình có thể tương tác nói chuyện với nhau rất là tự nhiên, rất là dễ dàng, thì sau này gặp vấn đề nó rất là dễ. Và cái đó là cái tình rất là đẹp, cái tình rất là đẹp. Rồi cái thứ hai mà thầy cần chia sẻ là hồi nãy mình nói về cái chữ giá trị. Chính cái chữ đó nó không làm cho mình sống thật được, nó không cho mình đến gần với nhau được. Nếu mà mình vẫn còn nắm giữ cái đó thì cái người ngồi đối diện mình sẽ cảm được. Anh nắm giá trị của anh thì tôi nắm giá trị của tôi, mà cái giá trị là nó mang tính chất tương đối. Mình có cái khía cạnh, có cái thấy, có cái sự hình thành của mình, cái người kia có cái thấy, có cái sự hình thành của người kia. Mình là một cái dòng chảy được trao truyền khác, người kia là một dòng chảy được trao truyền khác. Mỗi người có một cái giá trị khác nhau, mình tự hình thành nên cái đó. Nó mang tính chất tương đối đối với mỗi người. Mà mình đến với nhau mà mình giữ chặt cái đó thì người kia sẽ dội, mà người kia giữ chặt cái đó thì mình sẽ dội, là hai người không thể đến với nhau được. Bạn có từng nghĩ cái câu mà mình buông bỏ giá trị của mình đi thì mình được tất cả không? Bạn có bao giờ, thực sự không ai dám làm cái điều đó hết á. Nhưng mà thử trong cái đời sống tu viện, nếu mà quý thầy quý sư cô không làm được cái đó thì không bao giờ dựng được tăng, không bao giờ có một cái đoàn thể mà tu học với nhau được. Cái sự hòa hợp mà nếu không có cái yếu tố đó thì không có hòa hợp được, không làm được gì hết. Mình phải buông bỏ cái mình gọi là giá trị của mình đi thì mình được cái giá trị chân thật nhất. Quay lại cái lúc đầu thầy nói, nó là mang tính chất tương đối. Cái xã hội hình thành nên, cái gia đình mình nó hình thành nên, mình tưởng nó là như vậy, nó là người khác nhìn vào mình thì mình cho mình là một cái giá trị đó. Nó phụ thuộc rất là nhiều yếu tố. Thì cái mà con muốn nói đây thì mình thử sau này một cái mới, mình thử mình buông cái đó, bố buông cái đó, mẹ buông cái đó, con buông cái đó xuống, thì nó hàn gắn được với nhau, nó đến được với nhau, nó lưu thông được với nhau. Nó tắt là cái chỗ đó, mà cái tâm thức là mình cảm được rất là rõ, cảm được rất là rõ. Bạn thấy như sao? Bạn có thể chia sẻ ngắn một đoạn mà mình. Dạ thưa thầy, là một con đã từng suy nghĩ tới chuyện đó. Tức là con đã từng không quan tâm gì tới gọi là sĩ diện, là giá trị là cái gì hết trơn á. Và con nghĩ rằng là đó là cái cuộc tình mà con kể 45 phút á. Tức là sau đó bạn có nhắn tin, bạn tìm con, xong đó là con vẫn đồng ý luôn á, vẫn tha thứ rồi mọi thứ rồi. Nhưng mà con cảm thấy là kiểu sau đó con có hỏi là bạn muốn gì, tức là bạn cũng muốn quay lại, thì không có câu trả lời rõ ràng, do bạn không trả lời được câu đó, rồi con nói là do em không trả lời được thì anh trả lời, thì thôi anh chọn kết thúc. Tại vì anh đã coi như là anh đã chọn phương pháp tha thứ, là hẹn gặp lại, con vẫn gặp mọi thứ nó quay trở lại bình thường. Nhưng lúc đó con đặt câu hỏi là em muốn cái gì, thì bạn không trả lời thì con mới chọn, rồi sau đó thì con mới chọn kết thúc. Thì con nghĩ rằng là con đã từng nghĩ rằng là ok, cái việc mà con đã buông bỏ tất cả mọi thứ thì nó khiến con có thể kết thúc một cách nhẹ nhàng hơn, bởi vì con đã làm được tất cả mọi thứ mà con mong muốn. Nhưng mà sau đó con vẫn bị từ cái chuyện đó nó mới đẩy con qua cái kinh nghiệm là vậy thì mình phải giữ giá trị đi. Nó bị đó là con bị lăn tăn điều đó. Cảm ơn bạn rất là nhiều. Thực ra bạn cũng có cái thấy rất là sâu, và bạn cũng áp dụng rất là nhiều phương pháp để thực tập. Nhưng mà nhiều khi cái hoàn cảnh hay là những cái điều kiện nó chưa cho mình chín, nó chưa có đủ chín để mình có thể chuyển hóa được. Và cái điều cuối cùng mà thầy muốn chia sẻ ở đây là bạn phải nhìn rõ cái yếu tố tình thương là gì. Đương nhiên có thể bên ngoài mình lý trí thì mình có thể hiểu được, nhưng mà mình phải biết trong tâm hồn của mình khi mình cần đến tình thương là cái động cơ nào để đưa mình đến cái mối liên hệ đó. Cái này nó rất là quan trọng.
cái định nghĩa của mình về tình thương nó rất là quan trọng. Cái động lực của mình để đưa mình đến với nhau rất là quan trọng. Có thể mình làm nhiều thứ, mình giải quyết nhiều thứ, mình nhiều suy nghĩ, nhiều phân tích này kia, nhưng mà nếu cái động cơ ngay từ lúc ban đầu mà nó đã đi lệch hướng rồi thì mình giải quyết bằng cách nào cũng không có xong hết nữa. Cái tình thương chân thật nó đến với nhau là không phải để hưởng thụ không, bạn phải nên nhớ một điều đó. Đương nhiên bên mặt lý trí thì mình hiểu được, nhưng mà cái âm ỉ ở trong cái tâm hồn của mình nó thúc đẩy mình là mình đến để mình hưởng thụ thôi. Mình đến là để người kia làm cái gì đó cho mình, mang cái tình thương đến cho mình thôi. Nó xuất phát từ cái ở trong con người của mình, nó có một cái thiếu vắng, một cái trống trải nào đó, mình mới có nhu yếu mình đi tìm cái tình thương. Và khi mình đi tìm bằng cách đó thì cái đối tượng kia là cái đối tượng để thỏa mãn, lấp đầy cái khoảng trống đó ở trong con người của mình. Khi mà các bạn trẻ đến với tình thương bằng cái động cơ đó thì mình làm bằng cách mấy, sức mấy nó cũng sẽ đi đến đổ vỡ. Mình có đương nhiên nó sẽ từ từ mình sẽ học ra cái đó. Nếu mà khó khăn mình tìm cách hàn gắn, mình tìm cách học hỏi thì mình sẽ đến cuối cùng mình sẽ khám phá ra được cái động cơ mình đến với nhau. Cái tình thương chân thực mình đến với nhau là mình phải đồng hành, mục đích mình muốn là đồng hành với người kia. Mình hưởng thụ cái hay, cái đẹp, cái dễ thương của người kia, mà mình phải thương được những cái khổ đau, những cái yếu kém của người kia nữa, thì đó mới là cái tình thương chân thật của mình. Ban đầu mình có thể hiểu như vậy thôi, nhưng mà thực tế khi mà thực tế nó xảy ra là mình không có làm được như vậy, mình phản ứng rất là khác. Thì bởi vậy con chia sẻ chỗ này là bạn phải biết được cái động cơ mình đến. Khi mình có cái động cơ đẹp đó rồi thì mọi cái mình sẽ bước qua được. Cái tình thương chân thật nó có cái yếu tố đó. Mình muốn đem lại niềm vui cho người kia, mình muốn giúp người kia đi qua những khó khăn, giúp người kia bớt khổ đau, thì đó là cái động cơ mạnh nhất để cho mình đi qua được những cái khó khăn sau này. Và cái gốc của cái động cơ đó là mình phải thấy được khi mình đến với nhau thì trong người mình phải đủ đầy đã. Cái này rất là quan trọng. Bởi vậy con nói là bữa nay mình phải đi về những 2 bước chân, mình đặt chân trên mặt đất của mình. Tất cả những cái cảm giác bơ vơ, trống trải, lạc lõng đó là điều là thúc đẩy mình đi tìm hết đi tìm để thỏa mãn hết. Nhưng mà khi mà mình đã có đủ đầy rồi thì mình đến mình chỉ muốn cho đi thôi. Mình muốn cho đi, mình muốn giúp đỡ thì mình rất là nhẹ nhàng. Và ngay cả người kia không nhận nó và người kia làm ngược lại thì mình cũng rất là bình thường. Mình không có cái câu là tha thứ hay không tha thứ. Tại vì tôi đến là tôi cống hiến, tôi cho đi, chứ không phải là tôi nhận mà làm gì có cái sự tha thứ ở đây. Nó dạng như vậy đó, bạn hiểu không? Thì mình rất là nhẹ nhàng. Cái yếu tố đó là cái yếu tố xả trong cái tình thương đích thực của mình. Yếu tố xả là yếu tố buông bỏ nó đi, thả nó ra được. Mà nó cái gốc là từ cái lúc đầu mình đến, cái động cơ ban đầu của mình. Khi mà có cái động cơ ban đầu đó rồi thì cái yếu tố xả nó rất là nhẹ nhàng. Có thể mình đã cố gắng hết sức mình, nhưng mình không có rai rứt gì ở trong lòng hết trơn á. Mình đã làm hết sức mình rồi. Và cái động cơ mình đến rất là đẹp, rất là tốt. Thì cái câu có tha thứ hay không nó không còn là vấn đề nữa. Thì đó là cái chia sẻ mà cuối cùng của thầy đó. Nó liên quan tới cái động cơ ban đầu mình, và cái điểm chốt cuối cùng là cái yếu tố xả, cái yếu tố tình thương của mình nó không có phân biệt. Mình thương cái đối tượng kia không phân biệt cả cái yếu kém lẫn cái tài năng. Và cái không phân biệt này nó còn nằm ở tất cả những người khác nữa, chứ không phải là cái người mà mình nguyện đi trọn cuộc đời không đâu. Từ từ mình sẽ thấy khi mình đủ đầy rồi thì cái đối tượng kia là một phần trên hành trình của mình thôi, không có quá quan trọng như là mình nghĩ. Mà tha thứ hay không tha thứ gì đâu, nó là một phần ở trên hành trình của mình thôi. Còn bố mẹ, còn người thương, còn tất cả những người khác nữa, còn cả môi trường, thiên nhiên, đất mẹ, rất là nhiều thứ. Mình thấy mình rất là rộng lớn, chứ không phải là một cái nốt nhỏ đó không đâu. Thì tự nhiên mình không có còn ray rứt nữa, không có còn ray rứt đúng sai, tha thứ hay không tha thứ nữa. Thì đây là cái điểm mà thầy muốn gỡ ra cái đoạn cuối đó. Cảm ơn bạn, cảm ơn cô Châu Thổ. Dạ, thầy con cảm ơn thầy. Cái chốt lại của thầy thật là tuyệt vời. Và con cũng thấy một cái điều thế này, tức là một cái bệnh thực trạng của các cái bạn trẻ hiện nay là như thầy nói, tức là mình có mặt để được hưởng thụ, và gần như mọi thứ là phải đặt ra mục đích và phải có cái có đi có lại đó thầy. Nó có đi có lại, nó phải có một cái gì đó phải sòng phẳng. Tôi cho anh cái này, anh phải cho tôi cái kia.
Ví dụ vậy, khi tôi cho cái đó rồi mà anh không cho tôi cái gì thì tôi thấy là tôi bị lỗ, và tự cho mình cái quyền tha thứ hay không tha thứ. Dạ, đó là một cái thực trạng của không riêng các bạn trẻ mà con thấy cái xu thế hiện nay như vậy. Thành ra những cái giá trị của những cái tăng sĩ, những cái bậc chân tu đó mà con nhận ra, thầy nói con thấy xúc động, bị chạm. Bởi vì sao? Tôi cứ có đầy trong mình để mình cho thôi, mình hiến tặng thôi, mình phụng sự thôi. Còn bạn nhận hay không là cái quyền của bạn. Thì mình thấy rất là nhẹ nhàng, mình thấy không có việc gì phải tổn thương, mình thấy không cái gì mà bạn có lỗi với tôi tha thứ hay không tha thứ. Ôi tuyệt vời thầy. Cái đó, cái kết lại của cái câu hỏi này, không biết góc độ thấy Hiếu gật đầu rất là có vẻ cũng chạm, cũng hiểu rất nhiều. Nhưng mà riêng cái này, góc độ kinh nghiệm của cô Châu Thổ là cũng có thực tập rồi, cũng trải nghiệm nhiều thì cũng xin chia sẻ với Hiếu thế này. Cô cũng cái thuộc dạng là một bụng và một đầu lý luận với các kiểu lý thuyết, rồi là phán xét, rồi là mục đích rất là nhiều để mà lúc nào cũng chạy trong cuộc đời này. Và cho nên nó đầy đau khổ, bởi vì mình cứ bị nặng về lý thuyết, mình cứ nặng về cái là phải thế này, phải thế kia, phải thế nào. Nhưng khi mà thực tập tu á, thưa thầy, con tu theo pháp môn á, con tu đến nay cũng 17 năm, biết đến pháp môn 16, 17 năm đã. Đi theo á, thì tu để học được cái buông thôi, mà buông cái tôi. Buông được cái tôi thôi, mà cứ buông đến đâu thì có hạnh phúc đến đó, mà không cần phải lý thuyết gì cả. Con cũng không thuộc kinh, con cũng không thuộc lý thuyết, con cũng không thuộc phải này kia, nhưng con chỉ tâm niệm một điều là buông được. Mà buông đầu tiên là buông cái tôi và những cái khái niệm như thầy nói, cái giá trị của mình tưởng mình ghê gớm lắm, mình tưởng là một nghệ sĩ lớn, mình tưởng là một cái gì đó rất là lớn để mình đặt ra, nhưng mà thực ra nó không có giá trị gì cả. Nó chỉ trong, như thầy nói, quan niệm và trong góc nhìn. Và khi trước đây ví dụ có một ai đó nói con một điều gì đó, con phải nói lại một cái điều gì đó để chứng tỏ mình là người hơn người ta. Thế nhưng mà đến bây giờ thì con luôn luôn là mình chỉ mỉm cười, và con tự thấy cái giá trị của mình lớn hơn khi mình phải dùng lời lẽ gì đó nói lại thầy. Và đó là cái kinh nghiệm của cô Châu Thổ muốn chia sẻ lại với Hiếu. Cho nên là thôi, như thầy nói, thầy gốt lại là mình đừng có khái niệm phải mục đích phải mà cứ xác định mình cứ có đầy đi, hạnh phúc đi khóa tu nhiều đi, mình có nhiều hạnh phúc đi. Xong rồi là mình luôn luôn xuất hiện ở đâu, không cần nói mà người ta cảm được là mình đang sẵn sàng cho, mình đang sẵn sàng phụng sự, và ngay lập tức có người sẽ cảm nhận được cái điều đó. Mà khi người ta nhận được cái mình cho đã có hạnh phúc rồi, không cần đợi người ta phải trả lại, phải trong một tuần đó em không đến thì coi như chia tay. Không, trong cuộc sống này tất cả đều tùy duyên, đúng không thầy? Nó không cần thiết phải ấn định đến giờ khắc đó cái này phải xảy ra, đến lúc đó anh phải thế này thế kia. Khi Hiếu chỉ cần buông hết mọi thứ đó thì Hiếu lập tức có hạnh phúc, và không phải bơ vơ gì cả. Các bạn trẻ hiện nay cũng thế, vì đặt ra cho mình quá nhiều mục đích, và khi không đạt được thì rất là thất vọng, rồi bị trầm cảm, bị stress, phải đi chữa lành này kia, tất cả mọi thứ vân vân, phải không thầy? Dạ, một cái buổi chia sẻ con thấy đúng là rất là thú vị, cho nên là con cũng cảm ơn Hiếu đã rất là chân thành, và con cũng học được lòng ai là mình phải thật, mình phải rất chân thành, mình sống thật, mình chia sẻ thật, và mình dám mở lòng ra thì mình đón nhận được rất là nhiều thứ. Dạ, cũng hơi bị lâu giờ, con cũng xin rất là cảm ơn thầy, và hy vọng thầy có thể tham gia cùng chương trình tiếp những cái khi thầy thu xếp được, bởi vì những cái chia sẻ này rất lợi lạc cho các bạn trẻ hiện nay. Một lần nữa con xin một câu
con Dạ, rất thầy cứ rất nói là 2 câu 3 câu ạ. con Dạ. con rất là hạnh phúc khi được tham dự chương trình chung với cô Châu Thổ. Thật sự là như vậy luôn, con rất là hạnh phúc. Khi vào đầu cái buổi này con có nói chuyện với bạn Thảo, ước gì mình có những cái episode hay là những cái buổi talk show nào đó, mình làm những cái chủ đề nào đó thêm nữa. Rất là thích được nói chuyện với cô Châu Thổ ạ. Dạ, rất là Tuyệt cảm ơn cô vời. Châu Thổ, cảm ơn Dạ. bạn Hiếu, cảm ơn Thảo rất là nhiều. Dạ. Dạ, con cảm ơn thầy. Dạ, con Cảm xin ơn cảm ơn Hiếu. thầy và con xin cảm ơn Dạ. cô rất là nhiều. Dạ. Và thật sự một tuần nay con thấy rất hạnh phúc, bởi vì sao? Bởi vì con nhận được tin nhắn của Thảo về cái sự quan tâm của thầy, khi mà thầy hỏi con đang như thế nào, và con có như thế không, và thầy gửi pháp thoại và hãy nghe và cảm nhận, thì con thật sự con thấy hạnh phúc vì và thật sự con có niềm tin đến cái việc như thầy chia sẻ, đó là mình cứ cho đi và con tự nhiên con thấy là kiểu ở giữa một cái nơi như thế này, kiểu như ở Sài Gòn rộng lớn, mà chỉ cần có những cái con người như thế này thì nó sẽ kết nối lại với nhau để có cái tình thương nó rộng lớn hơn. Và con cũng đã có nghiên cứu và con đang sẽ gọi là thực tập thêm về cái điều như thầy nói, đó là làm đầy mình, nó làm đầy hạnh phúc trước, để con hiểu được con đang chiêm nghiệm một câu, và từ từ con nghĩ là con hiểu được, đó là hãy yêu lấy mình trước khi yêu thương người khác. Hồi đó con nghe thì con thấy ích kỷ, nhưng mà những điều với phần cuối cùng như thầy nói thì đó là nằm trong những cái phần mà con vừa mới học được, và con có niềm tin hơn rất là nhiều, và con xin cảm ơn thầy và cô rất là nhiều. Ok, chào, tháng 7 nè, đi khóa tu nha. Rằm tháng 7 tu. đi khóa tu nha. Rồi, nhờ Thảo hỗ trợ nha, nhờ Thảo hỗ trợ bạn Hiếu nha. Rồi, cảm ơn mọi người rất là nhiều. Dạ. Dạ.